Thưa quý vị và các bạn, người dân Hòa Thành rất hân hoan khi được công nhận là thị xã Hòa Thành. Khi lên thị xã Hòa Thành sẽ có 4 phường Long Hoa, Hiệp Tân, Long Thành Bắc, Long Thành Trung và 4 xã Long Thành Nam, Trường Đông, Trường Tây, Trường Hòa. Chương trình thông tin từ cơ sở của Trung tâm Văn hóa Thể thao và Truyền thanh thị xã Hòa Thành ngày hôm nay, chúng tôi giới thiệu đến quý vị và các bạn phóng sự huyện Hòa Thành, hành trình lên thị xã. Hòa Thành là một trong những trung tâm hành chính, chính trị, thương mại, dịch vụ của tỉnh Tây Ninh, là cửa ngõ giao thương giữa vùng ASEAN và vùng thành phố Hồ Chí Minh. Hòa Thành có nhiều lợi thế về cảnh quan, kiến trúc, công trình độc đáo, văn hóa truyền thống với nhiều địa danh du lịch tín ngưỡng nổi tiếng mang tầm khu vực và quốc gia như lễ viếng Đức Chí Tôn, hội yến Diêu Trì Cung của đạo Cao Đài gắn liền với tòa thánh Tây Ninh. Với hàng trăm công trình kiến trúc độc đáo, hàng năm thu hút hàng triệu khách du lịch và tín đồ đến tham quan hành hương. Theo đề án thành lập thị xã Hòa Thành, đô thị này có diện tích tự nhiên 82,92 km², dân số 150.815 người và 8 đơn vị hành chính trực thuộc, gồm 4 phường và 4 xã. Trong đó, khu vực nội thị có diện tích tự nhiên 23,42 km², dân số 80.905 người, gồm 4 phường Long Hoa, Hiệp Tân, Long Thành Bắc, Long Thành Trung. Khu vực ngoại thị có diện tích tự nhiên 59,50 km², dân số 69.910 người, gồm 4 xã Trường Hòa, Trường Đông, Trường Tây, Long Thành Nam. Em cảm thấy rất là vui mừng và tự hào khi huyện Hòa Thành được công nhận là thị xã Hòa Thành và các phường trực thuộc. Đây cũng chính là tiền đề để Hòa Thành nâng cấp lên một tầm cao mới và ý nghĩa hơn đối với kinh tế và đời sống của người dân ngày càng được nâng lên. Đặc biệt, người dân địa phương sẽ có điều kiện để phát triển đi lên cũng như tiếp cận được những tiện ích đô thị mới kèm theo. Trong thời gian tới, đối với sức trẻ tinh thần, xung kích tình nguyện vì cộng đồng, bản thân cùng lực lượng đoàn viên thanh niên sẽ tiếp tục cùng chính quyền địa phương, các cấp tham gia vào các hoạt động giữ gìn vệ sinh môi trường, tạo cảnh quan xanh sạch đẹp, xây dựng tuyến đường sáng, xanh sạch đẹp văn minh, góp phần cùng địa phương xây dựng một đô thị văn minh, phát triển bền vững và là một đô thị đáng sống của mọi người. Ngày 10 tháng 1 năm 2020, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ra nghị quyết số 865 về việc thành lập thị xã Hòa Thành và các phường xã thuộc thị xã Hòa Thành. Theo đó, thành lập phường Long Hoa trên cơ sở hiện trạng diện tích tự nhiên và dân số hiện hữu của thị trấn Hòa Thành, gồm 4 khu phố 1, khu phố 2, khu phố 3, khu phố 4. Thị trấn Hòa Thành trước đây có diện tích tự nhiên là 2,27 km², dân số 3.692 hộ và 20.727 nhân khẩu, là trung tâm đô thị, hành chính, kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế của thị xã Hòa Thành, được công nhận đô thị loại 4 vào năm 2016. Thành lập phường Hiệp Tân trên cơ sở nguyên trạng toàn bộ diện tích tự nhiên, dân số hiện hữu của xã Hiệp Tân, với 5 khu phố gồm Hiệp Hòa, Hiệp Trường, Hiệp An, Hiệp Long, Hiệp Định. Phường Hiệp Tân có diện tích tự nhiên 6,52 km², dân số hiện nay là 5.039 hộ với 19.822 nhân khẩu. Sau 40 năm thành lập, Hiệp Tân đã có những bước phát triển. Cơ sở hạ tầng của xã ngày càng khang trang với hệ thống giao thông, công trình công cộng được đầu tư xây dựng đáp ứng yêu cầu đô thị hóa. Thành lập phường Long Thành Bắc thuộc thị xã Hòa Thành trên cơ sở nguyên trạng toàn bộ diện tích tự nhiên, dân số của xã Long Thành Bắc, với 5 khu phố gồm Long Đại, Long Mỹ, Long Thời, Long Tân, Sơn Cu, có diện tích tự nhiên 4,97 km², toàn phường có 4.823 hộ với 18.255 nhân khẩu. Thời gian qua, Long Thành Bắc phát triển vượt bậc về mọi mặt. Đến năm 2016 đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới. Thành lập phường Long Thành Trung thuộc thị xã Hòa Thành trên cơ sở nguyên trạng toàn bộ diện tích tự nhiên, dân số của xã Long Thành Trung với 5 khu phố gồm Long Chí, Long Thành, Long Trung, Long Thới, Long Kim. Phường Long Thành Trung có diện tích tự nhiên 9,66 km², có 5.313 hộ với 20.778 nhân khẩu.
năm 2015, xã Long Thành Trung được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới. Cơ sở hạ tầng, hệ thống giao thông, công trình công cộng, các trường học trên địa bàn được sự đầu tư ngày càng khang trang sạch đẹp. Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tăng tỷ trọng ngành thương mại dịch vụ và công nghiệp, giảm tỷ trọng ngành nông nghiệp. Thì với tư cách là người dân địa phương thì tôi rất là vui mừng, rất là phấn khởi và hoàn toàn ủng hộ chính quyền địa phương để Hòa Thành sớm được công nhận thị xã. Về việc công nhận thị xã thì thứ nhất là đối với lại địa phương thì được công nhận về vấn đề hạ tầng, về cơ sở vật chất. Còn đối với người dân của chúng tôi thì chúng tôi cảm thấy tự hào bởi vì mình được công nhận về mức sống, về thu nhập, về trình độ văn hóa, về các nếp sống văn minh lịch sự chuẩn của một người dân đô thị. Việc mà được công nhận thị xã nó mở ra nhiều cơ hội cho người dân địa phương có cơ hội để tiếp cận được những cái thương hiệu lớn, được tiếp cận những cái phương pháp đào tạo tiến bộ. Tiểu thương của chúng tôi cũng có nhiều cơ hội trong vấn đề mà giao thương buôn bán. Thì Hòa Thành mình cũng đã là có một cái bước tiến khả quan, cũng như đường giao thông nông thôn, khu phố khang trang và sạch đẹp. Đó là một cái bước tiến rất mừng. Đời sống bà con cũng được ổn định. Khi lên thị xã thì nhân dân và bổn đạo nơi huyện Hòa Thành rất vui mừng và phấn khởi. Nhân dân rất là đồng tình và vui mừng. Từ thực tiễn và định hướng phát triển của huyện Hòa Thành, việc thành lập thị xã Hòa Thành và các phường trực thuộc là cần thiết khách quan. Thị xã Hòa Thành được thành lập sẽ mở ra nhiều cơ hội thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn, tạo sức hấp dẫn trong thu hút đầu tư, tạo động lực để kinh tế huyện vươn lên mạnh mẽ, đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Tiếp tục bám sát định hướng phát triển của tỉnh, tổ chức thực hiện thật tốt các chương trình, đề án, khai thác và phát huy có hiệu quả các tiềm năng, lợi thế của thị xã Hòa Thành. Tập trung đầu tư xây dựng, chỉnh trang, cải tạo khu vực đô thị, xây dựng và nâng cấp các công trình hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội, kêu gọi đầu tư phát triển khu đô thị mới. Xác định yêu cầu và tiêu chuẩn phát triển đô thị cần đạt được, làm cơ sở đề ra các giải pháp đầu tư xây dựng, nâng cấp, cải tạo, chỉnh trang đô thị và quản lý thực hiện các quy hoạch, kế hoạch phát triển đô thị của thị xã Hòa Thành nói riêng và quy hoạch chung của tỉnh trong giai đoạn đến năm 2025. Chú trọng công tác cải cách thủ tục hành chính, tạo môi trường kinh doanh thuận lợi nhằm thu hút, kêu gọi các nhà đầu tư lớn tiềm năng, xây dựng cơ sở hạ tầng đô thị Hòa Thành phù hợp với khả năng huy động nguồn lực thực tế và yêu cầu của từng giai đoạn phát triển, từng bước trở thành trung tâm thương mại, dịch vụ, đô thị, đầu mối hạ tầng giao thông, cùng với thành phố Tây Ninh góp phần thúc đẩy sự phát triển chung của tỉnh. Quan tâm đầu tư thực hiện khu nông nghiệp công nghệ cao kết hợp với bảo tồn và phát triển các ngành nghề truyền thống. Xây dựng các giải pháp định hướng phát triển thương mại dịch vụ du lịch, phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, dịch vụ trên địa bàn, xây dựng hoàn chỉnh chợ Lô Qua theo mô hình chợ truyền thống, khu dịch vụ thể thao đa chức năng, hình thành các cụm tuyến du lịch, nhất là du lịch tâm linh, văn hóa Thiền Lâm, chùa Bò Kén gắn kết với không gian sinh thái sông Vàm Cỏ Đông. Tập trung tổ chức khai thác có hiệu quả các công trình đã đầu tư xây dựng, thực hiện tốt công tác bảo vệ môi trường, tạo cảnh quan xanh, sạch, đẹp, tranh thủ và huy động nguồn lực tổng hợp để xây dựng đô thị Hòa Thành văn minh, đồng thời tiếp tục rà soát có kế hoạch triển khai xây dựng cơ sở hạ tầng tại các phường xã trong thời gian tới. Việc Hòa Thành được công nhận là thị xã và các phường trực thuộc phù hợp với quy hoạch chung và xu hướng phát triển của địa phương nói riêng, của tỉnh và cả nước nói chung, thúc đẩy các vùng lân cận phát triển. Điều này cùng đáp ứng nguyện vọng của nhân dân, tạo điều kiện quan trọng để thị xã Hòa Thành tạo lập vị thế, thu hút mạnh mẽ các nguồn lực đầu tư, góp phần phát triển kinh tế xã hội trong tương lai.